Phát minh này đã giúp tri thức được lan rất nhanh trong lịch sử, đó chính là giấy. Một thứ mỏng, nhẹ nhưng lại mang sức mạnh định hình cả văn minh nhân loại, ghi chép, truyền bá, lưu trữ, học hành, tri thức, luật pháp, tôn giáo, khoa học, tất cả đều cần giấy. Không có giấy có lẽ chúng ta vẫn đang ngồi khắc chữ trên mai rùa hoặc ghi chú bằng đất sét như người Lưỡng Hà mấy nghìn năm trước. Nhưng câu hỏi lớn hơn là ai đã phát minh ra giấy? Và tại sao một thứ tưởng như đơn giản như vậy lại là bước ngoặt lớn đến mức UNESCO công nhận đây là một trong những phát minh quan trọng nhất trong lịch sử? Muốn trả lời phải quay lại khoảng 2.000 năm trước, ngược về thời nhà Hán của Trung Quốc, nơi một nhân vật nổi tiếng mang tên Thái Luân xuất hiện và thay đổi toàn bộ thế giới cổ đại bằng phát minh của mình. Để thấy phát minh của Thái Luân xuất sắc cỡ nào, ta phải nhìn xem người cổ đại sống khổ ra sao trước đó. Ở Ai Cập, muốn viết, người ta phải dùng giấy papyrus. Đây thực chất là một dạng cuộn lá được đập từ cây papyrus mọc dày và ven sông Nin có rất nhiều. Thực tế thì giấy này giòn, dễ rách, dễ mốc và quan trọng nhất chỉ vùng ven sông Nin mới có, xuất khẩu thì rất đắt. Còn người Lưỡng Hà thì viết trên bảng đất sét, mỗi lần ghi xong phơi nắng cho khô, muốn viết nhiều thì phải khiêng cả tấn đất. Học sinh thời đó mà làm bài tập về nhà có khi phải cõng 3-4 cái bảng đất sét nặng cả chục cân đi học, không đùa được. Người Trung Quốc thì có thẻ tre, thẻ gỗ, mỗi thẻ dài vài chục phân, nặng nề cũng khó mang đi xa. Quan lại ngày xưa đi họp chắc là cũng phải gãy lưng vì ôm văn bản. Thế nên thời xưa chữ sách ở trong tiếng Hán chính là tượng hình của một xấp thẻ tre. Nói chung trước khi có giấy, ghi chép đúng nghĩa là một bộ môn thể thao của cơ bắp. Và quan trọng hơn, thông tin không thể lan truyền nhanh, kiến thức bị kìm hãm. Thế rồi, Thái Luân xuất hiện. Ông là một hoạn quan nhưng đã làm thay đổi cả thế giới. Thái Luân sinh vào khoảng thế kỷ thứ nhất sau Công nguyên, thời nhà Hán. Ông là một hoạn quan, một người sống trong hậu cung nhưng lại cực kỳ thông minh, cẩn trọng và có khả năng quan sát tuyệt vời. Khoảng năm 105, Thái Luân trình lên hoàng đế Hán Hòa Đế một công trình mang tính cách mạng. Đó là phương pháp chế tạo giấy từ vỏ cây, rẻ rách và lưới cá hỏng và các sợi từ các loại cây khác nhau nữa. Thái Luân nói rằng mình không phát minh từ đầu vì dân gian đã có một vài loại giấy thô sơ. Nhưng ông là người đầu tiên chuẩn hóa quy trình, tối ưu vật liệu và biến nó trở thành một sản phẩm nhẹ, bền, rẻ, dễ sản xuất hàng loạt. Đó là lý do hậu thế gọi ông là cha đẻ của giấy. Vậy thì phát minh này hoạt động như thế nào? Công thức của Thái Luân nghe đơn giản chứ làm thì cũng không phải là dễ. Ông thu gom vỏ cây dâu tằm, cây gai, rẻ rách, vải cũ, lưới đánh cá hỏng rồi ngâm tất cả trong nước, khử mùi, nấu sôi lên cho mềm. Sau đó ông giã nát để tạo thành một loại bột sợi nhuyễn. Từ đó có các bước. Bước 1 là đổ hỗn hợp sợi vào nước và khuấy đều. Bước 2, dùng khung lưới múc lên để nước lọc xuống, chỉ còn lớp sợi mỏng. Bước 3 là phơi khô dưới ánh nắng hoặc ép cho ráo nước. Và bước 4 là lột lớp giấy ra khỏi khung, lúc này thì đã hoàn thành rồi. Điều thiên tài nằm ở chỗ, các sợi thực vật khi khô sẽ tự bám vào nhau, tạo thành một bề mặt mịn giống như cách bê tông dính lại khi đông. Thế là một tờ giấy ra đời. Giấy nhẹ, rẻ, dẻo, dễ viết, dễ mang theo, dễ lưu trữ và dễ sản xuất. Nó giải quyết toàn bộ điểm yếu của vật liệu ghi chép trước đó. Sau khi Thái Luân trình giấy lên triều đình, hoàng đế lập tức tán thưởng và đưa giấy trở thành vật liệu quan trọng cấp quốc gia. Người Trung Quốc bắt đầu mở rộng sản xuất, lập xưởng và cải tiến kỹ thuật. Chẳng bao lâu, giấy trở thành chuẩn mực quốc gia để viết sách, ghi chép quân sự, thi cử, văn thơ. Không phóng đại, chính phát minh này đã tạo ra một cuộc bùng nổ văn hóa. Vì khi giấy trở nên rẻ, tri thức được phổ biến rộng rãi. Học trò, quan lại, học giả không còn phải mang xấp thẻ tre nặng cả chục cân, mà chỉ cần vài cuộn giấy rất nhẹ. Từ đó văn hóa Trung Hoa bước vào thời kỳ vàng son của văn học, thư pháp, ghi chép, tất cả đều nhờ giấy. Trong gần 500 năm, Trung Quốc giữ bí mật tuyệt đối về kỹ thuật làm giấy. Giấy thời đó được coi như công nghệ AI bây giờ, cực kỳ tối tân, ai có thì mạnh, ai không thì tụt hậu. Những năm 751, trong trận Talas giữa quân Đường và người Ả Rập, một nhóm thợ giấy Trung Quốc bị bắt sống. Người Ả Rập lập tức hiểu tầm quan trọng và ép họ dạy cách làm giấy. Thế là công nghệ làm giấy lan ra khắp Trung Á, Ba Tư rồi vào Ả Rập. Người Ả Rập cực kỳ thông minh khi thêm kỹ thuật ép và đánh bóng, tạo ra loại giấy mịn và đẹp hơn nữa. Từ đó giấy đi tới châu Âu qua con đường Andalusia, tức ở Tây Ban Nha. Đến thế kỷ 13, giấy đã có mặt khắp châu Âu và trở thành nền tảng trong việc sao chép kinh thánh, sự ra đời của các trường đại học, sự xuất hiện của máy in Gutenberg vào thế kỷ thứ 15 và thời đại phục hưng. Nói cách khác, không có giấy của Thái Luân sẽ không có máy in, không có cách mạng khoa học và không có thế giới hiện đại. Đây là phát minh làm thay đổi toàn bộ cấu trúc tri thức toàn cầu.
Lịch sử thú vị ở chỗ, người Trung Quốc đã dùng một số loại giấy thô sơ, thậm chí từ trước thời Thái Luân khoảng 100 đến 200 năm. Khảo cổ học tìm được những mẩu giấy thời Tây Hán, nghĩa là giấy dạng thô đã từng tồn tại. Vậy thì Thái Luân có thực sự nên được ghi danh hay không? Thực ra thì cũng rất xứng đáng. Dù ông không phát minh từ con số 0, nhưng ông chính là người hoàn thiện, chuẩn hóa, biến ý tưởng thành sản phẩm đại chúng. Nếu không có ông, giấy có thể vẫn chỉ là một thứ đồ thủ công thô sơ, đắt đỏ và khó dùng. Chính ông biến nó trở thành một sản phẩm rẻ, đẹp, dễ sản xuất và sau này trở nên rất phổ biến. Vì vậy hậu thế vẫn công nhận ông là cha đẻ của giấy. Dù phát minh của Thái Luân giúp ông được trọng dụng, nhưng cuối đời ông lại rất cay đắng. Ông bị cuốn vào cuộc đấu đá chính trị trong cung đình, dính vào việc ủng hộ phe hoàng hậu, khiến việc bị phe đối địch đè bẹp. Khi biết chắc chắn sẽ bị bắt và xử tội, Thái Luân đã tự kết liễu cuộc đời mình vào năm 121. Sử ký chép rằng trước khi chết, ông tắm rửa sạch sẽ, mặc đồ đẹp, bình tĩnh uống thuốc rồi ra đi. Một người thay đổi thế giới nhưng kết thúc cuộc đời trong cô đơn. Nếu ta nhìn rộng ra, giấy chính là thứ đã giúp định hình thư pháp của Á Đông, các bộ sách kinh điển, Nho, Phật, Lão, giúp những kỳ thi cử đã tồn tại suốt cả ngàn năm, sự lan truyền của tôn giáo, lịch sử loài người được ghi lại trong suốt 2 thiên niên kỷ, báo chí ra đời, sách giáo khoa, văn học, nhật ký, báo cáo, tài liệu khoa học và cuối cùng là văn hóa đọc. Thậm chí văn hóa sách giấy phát triển đến mức dù bây giờ có máy đọc sách Kindle, có PDF, có audiobook và có cả YouTube, thì nhiều người vẫn thích cầm sách giấy vì cảm giác nó thật hơn, mùi giấy, cảm giác lật trang. Tất cả đều là di sản gián tiếp của Thái Luân. Giấy còn giúp hình thành mô hình giáo dục hiện đại. Nếu không có giấy, không thể có lớp học phổ cập, không có sách giáo khoa đại trà, không có bài thi trắc nghiệm hay là thi viết. Cách mạng khoa học châu Âu nở rộ nhờ khả năng truyền bá tri thức nhanh chóng, mà chỉ có giấy mới đáp ứng được. Một tờ giấy nhìn đơn giản thế thôi, nhưng giúp loài người chuyển từ văn hóa trí nhớ sang văn minh ghi chép. Còn bây giờ, bạn tưởng giấy sẽ biến mất khi có máy tính, điện thoại hay Internet. Nhưng không, đến năm 2025, mỗi năm thế giới vẫn tiêu thụ khoảng 700 triệu tấn giấy. Những nước dùng nhiều nhất là Trung Quốc, Mỹ và Nhật Bản. Vì sao ư? Vì con người vẫn cần giấy để làm giấy vệ sinh, làm hộp cát tông, làm bao bì, làm sách vở, làm tài liệu, in hóa đơn, in rất nhiều thứ khác và trong các ngành công nghiệp đóng gói. Tiêu thụ thậm chí còn tăng mạnh vì thương mại điện tử. Hộp cát tông cũng chính là một dạng giấy. Nói cách khác, phát minh của Thái Luân đến ngày nay vẫn còn đang sống khỏe. Nếu nhìn lại cuộc hành trình ấy, cuộc hành trình của giấy, ta sẽ thấy con người cần một vật liệu ghi chép nhẹ, rẻ, bền. Trung Quốc thời Hán là nơi hoàn hảo để phát minh này nảy nở. Thái Luân là người dám kết hợp kỹ thuật dân gian thành công và tạo ra một sản phẩm hoàn chỉnh. Giấy lan ra khắp thế giới thay đổi văn minh và đến nay nó vẫn hiện diện trong từng góc của cuộc sống. Không phải ngẫu nhiên mà sử sách gọi phát minh của Thái Luân là một trong tứ đại phát minh của Trung Quốc, bên cạnh la bàn, thuốc súng và nghề in. Giấy không chỉ là vật liệu, giấy là nền tảng của tri thức, của văn minh, của ký ức loài người. Nếu không có tờ giấy đầu tiên năm 105, có thể thế giới của chúng ta hôm nay, từ trường học, sách báo, nghiên cứu khoa học đến giấy vệ sinh đều sẽ rất khác. Và câu chuyện ấy bắt nguồn từ một hoạn quan thông minh, kiên trì có tên là Thái Luân, người đã tạo ra một thứ đưa loài người bước vào thời đại của tri thức. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.